Hello everyone, this is Sarah and welcome back to our lesson today. Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ chuyển sang phần sửa bài của Part C, Lesson 7. Ok, vậy thì chúng ta hôm nay sẽ sửa bài luôn. Đầu tiên thì chúng ta sẽ sửa phần grammar. Ok, chúng ta có các câu ở phần bên này và có các bức hình ở đây để chúng ta sẽ nối vào các bức hình tương ứng. Đầu tiên thì chúng ta có number 1 sẽ tương ứng với bức hình C. You don't have to pay before the end of the month, tức là this term course fees to be paid by 30th April, tức là cái khóa học này, học phí của khóa học này thì sẽ được trả trước ngày 30 tháng 4 và nó sẽ tương ứng với câu số 1. Câu số 2, chúng ta có you don't have to pay to see this, tức là sẽ là tương ứng với bức hình B. The English Theatre Company Thursday 8 p.m. entrance free. Câu số 3, chúng ta có D, you mustn't eat there, no food to be taken into the library. Và câu cuối cùng đó là number 4, you must turn off your phone before you come in. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần số bài tập, phần grammar ở phía sau sách. Please open your textbook, page 138. Okay, here you go. Đầu tiên chúng ta sửa phần A nhé. Complete the sentences with the correct form of have to. Chúng ta sẽ hoàn thành các câu với have to. Trước khi hoàn thành thì chúng ta sẽ nhắc lại một tí, đó là have to thì nó sẽ thay đổi theo các ngôi. Và trong câu hỏi thì chúng ta sẽ mượn một trợ động từ để đặt câu hỏi với have to, đó là chúng ta mượn trợ động từ do. Và trợ động từ do này cũng sẽ thay đổi theo các ngôi nữa. Đầu tiên chúng ta có number 1, Janice has to study very hard. She has exams soon. Number 2, you have to wear a uniform to be a policeman. 3, does your sister have to go to London for her job interview? 4, you have to wear a uniform if you are a policeman. 5, we have to get off early tomorrow. Our flight leaves at 6:30. And 6, Harry doesn't have to work today. His shop is closed. 7, I have to go now. It's very late. Đối với câu 7 thì chúng ta không có thể điền từ must. I must go now. It's very late. And last one, number 8, do we have to go to bed? It's only 10 o'clock. Ok, phần A đã hoàn thành và chúng ta chuyển sang phần B. B, you will circle the correct form, have to or must. Don't have to or mustn't. And tick if both forms are possible. Chúng ta sẽ có một dấu tick nếu như cả hai form đều đúng. Chúng ta sẽ có câu đầu tiên, you don't have to hay là mustn't touch the oven. It's hot. Câu này là câu mustn't, tức là không được, bởi vì chúng ta có từ mustn't tức là không được, và don't have to tức là không cần thiết phải làm. Cho nên chúng ta sẽ nói là you mustn't touch the oven. It's hot. Bạn không được chạm vào cái lò nướng bởi vì nó nóng. Không là bạn sẽ bị bỏng đó. Number 2, do you have to send a photo with your passport phone? Câu này sẽ là have to chứ không phải là từ must. Câu số 3, the concert is free. You don't have to pay. Vậy thì chúng ta có từ don't have là bạn không cần phải trả. 4, I'm late for the meeting. I have to go now hoặc là I must go now. Cả hai đều được cho nên đây sẽ là dấu tick. Đối với câu số 5 thì chúng ta có đáp án đó là mustn't. You mustn't leave the door open. The dog will get out. Bạn không được để cánh cửa mở, con chó sẽ ra ngoài. Number 6, we must try that new restaurant in town. Là chúng ta sẽ dùng từ must. Trong những cái câu mà suggest thì chúng ta sẽ dùng từ must. Cho nên câu này chúng ta dùng từ must. 7, in Britain, you have to drive on the left. Number 8, do you have to or must you be tall to be good at tennis? Câu này chúng ta sẽ dùng được cả hai. Do you have to được và must cũng sẽ được. Nó sẽ trái ngược với câu số 2 là sau từ must không có chủ ngữ, cho nên chúng ta sẽ không dùng được từ must đối với câu số 2. Còn câu số 8 thì chúng ta dùng được must và have to. Ok, vậy thì chúng ta đã hoàn thành phần grammar ở trong sách giáo khoa rồi. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần tiếp theo, đó là reading and listening. Please open your textbook page 58. Đầu tiên chúng ta sẽ chuyển sang phần reading. Reading thì bạn sẽ đọc cái article, sau đó trả lời các câu hỏi phần bên đây. Chúng ta có 6 câu hỏi. Ok, vậy thì chúng ta sẽ chuyển sang phần reading làm bài đọc. I will survive in Spanish, or will I? Chúng ta đã đọc bài cho nên chị sẽ dịch bài luôn ha. The British have a reputation for being bad at learning languages. Người Anh thì có tiếng xấu về việc học ngôn ngữ.
Nhưng mà điều đó có đúng hay không? Tôi làm việc cho một bài báo đang thực hiện một cái chuỗi bài báo về vấn đề này. Tức là về vấn đề là người Anh liệu có phải là không tốt, không giỏi trong việc học ngôn ngữ hay không. Vì một bài thí nghiệm, họ yêu cầu tôi thử học một ngôn ngữ hoàn toàn mới trong vòng 1 tháng. Sau đó tôi phải đi đến quốc gia đó và thực hiện một vài bài kiểm tra để thấy rằng liệu tôi có thể tồn tại trong các tình huống khác nhau hay không. Tôi đã quyết định học tiếng Tây Ban Nha bởi vì tôi muốn tham quan Tây Ban Nha và Mỹ Latin trong tương lai. Nếu như tôi đến đó thì tôi không muốn trở thành người Anh điển hình, người mà luôn kỳ vọng người khác sẽ nói tiếng Anh. I did a 1-month intensive course in Spanish. Tôi đã thực hiện một khóa học tiếng Tây Ban Nha chuyên sâu trong vòng 1 tháng ở một ngôi trường ngôn ngữ tại London. Và tôi đã hoàn toàn là một người mới học, nhưng tôi sớm phát hiện ra rằng trong tiếng Tây Ban Nha thì cũng có một vài từ nó rất là giống với một vài từ trong tiếng Anh. Ví dụ như từ hola không quá khác so với từ hello trong tiếng Anh, và từ English trong tiếng Tây Ban Nha nó cũng giống với từ English. Nhưng mà có những thứ khác nó khó hơn nhiều. Ví dụ như là động từ ở tiếng Tây Ban Nha thì thay đổi trong mỗi ngôi, và điều này có nghĩa rằng bạn sẽ phải học rất là nhiều âm cuối khác nhau. Nhưng mà vấn đề lớn nhất của tôi là phần phiên âm. Tôi thấy rất khó để phát âm một vài chữ trong tiếng Tây Ban Nha, đặc biệt là chữ R và G. Tôi tải xuống rất là nhiều câu trong tiếng Tây Ban Nha vào chiếc điện thoại của mình và nghe sau đó lặp đi lặp lại. Khi tôi hoàn thành cái khóa học của mình thì tôi đi đến Madrid trong dịp cuối tuần để thực hiện bài kiểm tra của mình. Một giáo viên người Tây Ban Nha được gọi là Paula đã đến với tôi và cho tôi điểm trong thang điểm 10 trong mỗi bài kiểm tra, và sau đó cuối cùng thì tôi cũng có điểm cho tất cả các bài test. Ok, vậy thì chúng ta đã đọc bài và đi sang trả lời các câu hỏi. Chúng ta có câu số 1. Đó là what reputation do the British have? Cái tiếng xấu mà người Anh có đó là gì? Vậy thì chúng ta có đó là the British have a reputation for being bad at learning languages. Đây là câu trả lời cho number 1. So we have number 2. What experiment did Mars newspaper want to do? Cái câu số 2, câu trả lời của nó sẽ là they asked Mars to try and learn a completely new language for 1 month. Câu trả lời cho number 2. Và number 3. Why did Mars choose to learn Spanish? Tại sao bạn Mars lại lựa chọn học tiếng Tây Ban Nha? Chúng ta có câu trả lời cho câu này đó là because he would like to visit Spain and Latin America in the future. So we have number 4. Where did he do the course? And how long was it? At a language school in London, trong một ngôi trường ngôn ngữ ở London. In a month, trong vòng 1 tháng. It was in a month. Okay, next one. Chúng ta sẽ có câu số 5. What did he find easy and difficult about Spanish? Câu trả lời của mình đó chính là easy. Đầu tiên là bạn ấy found easy đã. Some Spanish words are very similar to English ones. Next one, difficult. The verbs in Spanish change for each person and the pronunciation was very difficult. Chúng ta sẽ trả lời câu hỏi cuối cùng. What were the 4 tests and what were the rules? Chúng ta có phần ở đây. 4 tests đó là đây. Order a drink and a sandwich. Số 2 đó là ask for direction. 3. Get a taxi. And 4. Leave a message. Mà cái rules của nó đó là you mustn't use a dictionary or a phrase book. You mustn't speak English at any time, and you mustn't use your hands or mime or write anything down. Ok, vậy thì đây là 4 test và 4 rules. Thì chúng ta đã có phần bên đây rồi, và đây là đáp án cho câu hỏi số 6 của bạn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đi đến phần listening. Listening bạn sẽ nghe và hoàn thành các phần bên này. Để hoàn thành các phần true false thì chúng ta sẽ chuyển sang phần listening. Ok, here you go. 3.38. I arrived at Madrid airport where I met Paula. Hola, soy Max. Encantada, soy Paula.
Paula took me to my hotel, and that evening we went to the centre of Madrid, and it was time for my first test. I had to order a sandwich and a drink in a bar, then ask for the bill. I sat down at the bar and I tried to order a beer and a ham sandwich. Rồi bây giờ các bạn sẽ chú ý nghe ở trong câu để mình hoàn thành câu số 1 nhé. Por favor, una cerveza y un bocadillo de jamón. Enseguida. Fantastic! The waiter understood me first time. Fantastic, the waiter understood me the first time. Chúng ta có đáp án cho câu 1 đó là false. The waiter understood him first time. Next one, we move to number 2. My pronunciation wasn't perfect, but I got my beer and my sandwich. I really enjoyed it. But then the more difficult bit, asking for the bill. Asking for the bill, đây là các bạn must sẽ hỏi về cái hóa đơn. ¿Cuánto es? 6.90. ¿Cómo? 6.90. 6.90. 690 chứ không phải là 6 thôi. 690. I understood. Paula gave me 8 points for the test. I understood. Vậy là xong. Chúng ta sẽ sửa lại bài câu số 2. Và đúng ở câu này đó là false. Next one, we have number 3. I was very happy with that. Next, we went out into the street. Test number 2 was asking for directions and, very important, understanding them. We were in a narrow street, and I had to stop someone and ask them for the nearest chemist, una farmacia. I stopped a woman. At first, I didn't understand anything she said. Siga todo recto y tome la segunda por la derecha. Hay una farmacia en esa calle. I asked the woman to speak more slowly. Todo recto y tome la segunda calle por la derecha. Derecha. I got it this time, I think. The second street on the right. Ok, vậy thì câu số 3. The chemist was the second street on the right. Là the second street con số 2 chứ không phải là the first street. Vậy thì câu này cũng là false và chúng ta sửa luôn đáp án ha. Next one, we move to 4. I followed the directions and guess what? There was a chemist there. 7 points from Paula. Test number 3. I wasn't looking forward to this one. I had to get a taxi to a famous place in Madrid. Paula wrote down the name of the place on a piece of paper. It was the name of the football stadium where Real Madrid play. We stopped a taxi. El Bernabéu, por favor. ¿Qué? ¿Dónde? He didn't understand me. He didn't understand me. I tried again, but he still didn't understand. I try again, but he still didn't understand me. Vậy thì câu số 4 chúng ta có là false. He didn't understand. Tài xế taxi không có hiểu bạn Max nói gì. I was desperate, so I said, Real Madrid Stadium football. Ah, el Santiago Bernabéu. Ok, sau khi nói tiếng Anh thì người tài xế mới hiểu. Ok, vậy thì chúng ta sẽ chuyển sang câu số 5. Finally! Paula only gave me 5 because I ended up using English. Still, at least I made the taxi driver understand where I wanted to go. And so, to the final test. I had to leave a message in Spanish on somebody's voicemail. I had to give my name, spell it, and ask the person to call me back. Paula gave me the number. It was one of her friends called Lola, and I dialed. Ok, vậy thì đây sẽ là câu số 5 ha. Các bạn sẽ nghe để xem câu số 5 nó true hay là false. I was feeling a bit nervous at this point because speaking on the phone in a foreign language is never easy. Deje su mensaje después de la señal. Buenas noches. Soy Max. Max. M-A-X. Por favor, llámame esta noche. Oh, yes. A las 8:30.
Gracias. Well, my grammar wasn't right, but I left the message. My grammar wasn't right, but I left the message. Tức là cái ngữ pháp của bạn ấy thì không đúng, nhưng mà đã để lại lời nhắn. Ok, vậy thì chúng ta có number 5 là to. Tiếp theo chúng ta sẽ nghe câu số 6. Half an hour later, at 8:30, Lola phoned me. Success! Paula gave me 8 points. Paula gave me 8 points. Bạn Paula cho Max 8 điểm. Nhưng mà cái 8 điểm này là 8 điểm cho cái bài để lại cái tin nhắn thoại cho người khác, chứ không phải là điểm cuối cùng của bạn Max. Và bây giờ chúng ta sẽ nghe tiếp để coi bao nhiêu điểm. That was the end of my 4 tests. Paula was pleased with me. My final score was 7. My final score. Mình có từ score cũng có nghĩa là từ marks, mark tức là điểm. Và my final score was 7. Vậy thì điểm cuối cùng của bạn Max đó là 7 thôi, chứ nó không phải là 8. So we have 6 fours. His final mark was 7. Tiếp theo chúng ta sẽ nghe câu cuối cùng. Mark says you can learn Spanish in a month. Bạn Max nói là bạn có thể học tiếng Tây Ban Nha trong vòng 1 tháng. Okay. I was quite happy with that. So, how much can you learn in a month? Well, So, how much can you learn in a month? Vậy thì bạn có thể học bao nhiêu trong vòng 1 tháng? of course you can't learn Spanish in a month. Of course you can learn Spanish in a month. Tất nhiên là bạn không thể học tiếng Tây Ban Nha trong vòng 1 tháng rồi. But you can learn enough to survive if you're on holiday or on a trip. Now, I want to go... But you can learn enough to survive. Tức là bạn có thể học đủ để tồn tại khi mà bạn đi holiday. Ok, vậy thì chúng ta đã hoàn thành phần listening. Và đây là đáp án của phần listening. Ok, chúng ta hoàn thành phần listening của bài. Và sau đó thì chúng ta sẽ chuyển sang phần vocabulary ở phần bên đây. Có phần vocabulary cho các bạn điền các từ ở chỉ về mức độ. Vậy thì chúng ta có từ a bit, incredibly, quite, really. Chúng ta sẽ điền theo mức độ từ thấp lên cao. Ok, vậy thì chúng ta có các mức độ là not very, a bit, quite, very, really, incredibly. Là cái mức độ cao nhất thì incredibly và thấp nhất đó là not very. So now we finish our lesson today. Thank you so much and hope you have a really nice day, and we're gonna see each other in online class. Thank you so much and see ya.